Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Chu Y thông báo với cả lớp ngày mai sẽ chính thức bước vào kỳ nghỉ hè khiến mọi người vô cùng phấn khích. Tuy nhiên, thông tin năm học mới sẽ có một cuộc sát hạch loại 10% học viên yếu nhất đã làm cho bọn họ không thể cười nổi. Với tình hình này thì có lẽ thời gian nghỉ ngơi 1 tháng của mọi người chỉ nên dành cho việc tu luyện mà thôi. Sau khi tan học, Chu Y đã đặc biệt gặp riêng Hoắc Vũ Hạo. Lúc này, bà tỏ ra rất thoải mái, âm thanh thân thiết cũng vang lên. Vũ Hạo, hồn hoàn thứ 2 của ngươi có vấn đề gì không? Nếu cần hỗ trợ, ta sẽ giúp. Bởi vì Thiên Mộc Băng Tẩm đã hứa sẽ dẫn hắn đi liệp sát hồn hoàn nên hắn chỉ đành nói dối là hệ hồn đạo sẽ trợ giúp mình để bà không phải lo lắng nữa. Sau khi tạm biệt Chu Y, trên đường trở về, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông thấy Tiêu Tiêu và đám Đường Nhã đã đợi bọn họ từ trước. Hiển nhiên là trước khi chia tay, hắn phải nướng cá cho mọi người ăn. Buổi liên hoan hôm nay không chỉ có 5 người họ, Hoắc Vũ Hạo gọi luôn cả vị sư huynh hòa thái đầu kia của mình đến chung vui. 6 người quây quần bên nhau hết sức náo nhiệt, buổi tiệc kéo dài đến tận khuya mới dừng. Sáng sớm hôm sau, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông cùng đi trên con đường mòn cạnh bờ hồ Hải Thần. Con đường này tuy rất dài nhưng cuối cùng vẫn đến điểm dừng. Lúc này, Vương Đông lên tiếng: "Ta đi đây, ta sẽ cố gắng trở lại sớm, người cũng đi đi." 11 tháng, cả hai ở cùng nhau suốt ngần ấy thời gian, có thể nói gần như sớm chiều có nhau, tình cảm làm sao không nảy nở được cơ chứ. Mặc dù chỉ chia tay một khoảng thời gian, nhưng trong lòng bọn họ cũng cảm thấy có chút không nỡ. Vương Đông bỏ lại một câu rồi lập tức chạy như bay lên xe, cũng không quay đầu lại nhìn, nước mắt không kìm được mà tuôn rơi, miệng không ngừng lẩm bẩm: "Hoắc Vũ Hạo, người đúng là đồ ngốc." Hoắc Vũ Hạo đứng nhìn bóng dáng Vương Đông khuất dần, rồi mới quay đầu lại nhìn về phía học viện Sử Lai Khắc, trong lòng thầm nhủ: "Tiểu Nhã lão sư, Đại sư huynh, Hòa sư huynh, Chu lão sư, Phạm Vũ lão sư, ta đi đây. Đến khi ta trở về, ta sẽ cho các người một bất ngờ thật lớn. Ta thề, ta nhất định sẽ khiến những người khinh thường hồn hoàn màu trắng của ta phải hoảng sợ khi gặp lại nó. Ta sẽ rất nhanh trở về." Hắn hít sâu một hơi, cố gắng bình tĩnh lại, rồi mới bắt đầu nhằm hướng bắc mà chạy. Lúc này, Thiên Mộc Băng Tẩm ở trong thức hải của hắn uể oải nói: "Cứ chạy về hướng bắc, tầm 10 ngày là chúng ta có thể đến nơi." Hoắc Vũ Hạo nghi ngờ hỏi: "Thiên Mộc ca, nhưng thế cũng là quá xa, đệ sợ không kịp trở về tham gia sát hạch mất, chẳng lẽ chỉ có ở đó mới có hồn thú thuộc tính tinh thần?" Thiên Mộc Băng Tẩm đáp: "Cũng không phải chỉ có nơi đó mới có hồn thú thuộc tính tinh thần, trong tinh đấu đại xâm lâm cũng có. Nhưng vấn đề là đệ không phải cần một hồn hoàn đơn giản như vậy, mà đệ còn phải giác tỉnh vũ hồn thứ 2 của mình nữa. Mà muốn làm chuyện đó, không đâu thích hợp hơn nơi cực bắc này, ta đã chuẩn bị xong xuôi mọi chuyện rồi." Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo lựa chọn tin tưởng, hắn tranh thủ chạy một mạch đến phía bắc Đấu La Đại Lục. Không lâu sau, hắn đã đến địa phận của cực bắc. Thời tiết nơi đây vô cùng khắc nghiệt, Hoắc Vũ Hạo có thể cảm nhận được sự lạnh buốt cực độ. Lúc này thì Thiên Mộc Băng Tẩm đưa cho hắn một cái áo bông vô cùng đáng yêu, sau đó lên tiếng giải thích: "Đây là cái vỏ ngày trước ca lột xác còn sót lại, lớp vỏ này của ca chẳng những thông thoáng, còn thủy hỏa bất xâm, cực kỳ hữu dụng. Hơn nữa, nó còn có thể giúp đệ ẩn giấu khí tức." Quả nhiên, sau khi mặc vào chiếc áo lông kia, một chút cảm giác lạnh buốt cũng không còn, hơi ấm cơ thể tỏa ra khiến Hoắc Vũ Hạo vô cùng thoải mái. Lúc này, giọng nói của Thiên Mộc Băng Tẩm đột nhiên trở nên nghiêm túc: "Vũ Hạo, từ giờ đệ phải hoàn toàn nghe lời hướng dẫn của ca, một chút sai lầm cũng không được, nếu không chẳng những đệ vĩnh viễn nằm xuống nơi này mà còn liên lụy đến ca nữa." Hoắc Vũ Hạo gật đầu rồi tiếp tục di chuyển về phía trung tâm cực bắc. Đây được xem như cấm địa của loài người, vì vậy trên đường rộng thênh thang chỉ có một mình hắn. Đúng lúc này, Thiên Mộc Băng Tẩm bất ngờ hô lên: "Mau nằm xuống mặt đất, chôn mình dưới đống tuyết kia, nhớ nằm im, không được động đậy, cho dù có cái gì chạm vào cơ thể ngươi cũng phải nằm im đấy." Hoắc Vũ Hạo vội vàng nằm xuống, sau đó lấy tuyết phủ lên người, xong xuôi hết thì nằm im, ngay cả thở cũng không dám. Tích tắc sau, cả người Hoắc Vũ Hạo khẽ run rẩy. Hắn cảm thấy có một hơi thở vô cùng cường đại từ một sinh vật khổng lồ xuất hiện, luồng tinh thần lực hắn vừa truyền ra bên ngoài, nháy mắt vỡ vụn, căn bản không có cơ hội tiến gần đến sinh vật đó. Một lúc sau áp lực qua đi, Hoắc Vũ Hạo thở phào nhẹ nhõm, nhưng sau khi nhìn xuống dấu chân sinh vật kia để lại, hắn đã bị dọa cho ngây người. Cả người Hoắc Vũ Hạo cũng chỉ bằng 1/3 dấu chân của nó, dù sao cũng chỉ là một đứa trẻ, hắn gặp phải tình huống này làm sao mà không sợ được cơ chứ. Giọng nói của Thiên Mộc Băng Tẩm vang lên, lúc này nó đã có phần hồi hộp khẩn trương hơn trước. Chút xíu nữa là toi rồi, hồn thú này cũng có thuộc tính tinh thần, cũng may tinh thần lực của ta cao hơn nó, nếu không thì đã bị nó phát hiện rồi. Cái số của đệ cũng may thật, vừa vào đã gặp phải một trong tam đại thiên vương của vùng cực bắc này rồi, nó chính là Thái Thản Tuyết Ma Vương, tu vi ước chừng hơn 20 vạn năm. Hoắc Vũ Hạo thất kinh, 20 vạn năm chẳng phải là vô địch rồi sao? Thiên Mộc Băng Tẩm nhìn bộ dạng này của hắn có chút buồn cười, nó nói tiếp: "Thái Thản Tuyết Ma Vương tuy cường đại nhưng thực lực của nó chỉ xếp thứ 3 trong tam đại thiên vương mà thôi. Mục tiêu lần này ta chọn cho đệ chính là hồn thú đứng thứ 2 trong bảng xếp hạng này, nó chính là Băng Bích Đế, tu vi ước chừng gần 40 vạn năm." Đến đây thì cũng hết tập 18 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.